Sau một khoảng thời gian khủng hoảng về công việc, hôm nay tôi tiếp tục với phần gọi là tính toán các cái thống kê mô tả với Pandas. Trong mục trước chúng ta đã nói về phương pháp tính rồi, bây giờ tính cụ thể. Thì đây tính gì? Ta tính toán các như là giá trị trung bình này, phương sai, độ tương đồng, đồng quan hệ và các cái giá trị mô tả khác, và cái tính nó rất cần thiết. Nhiều khi chúng ta thì lười muốn tính thì ta rất cần thiết này. Chúng ta dùng Pandas. Pandas thì cơ sở nó gồm có hai kiểu dữ liệu, đó là serial và data frame. Serial tức là kiểu một cái chuỗi, data frame là kiểu khung, kiểu có dòng có cột. Nói sao? Đầu tiên là này. Import Pandas. APD import numpy ANP. Sẽ tạo dữ liệu này, dữ liệu in thực liệu này. Lỗi à? Lỗi nhỉ? Hiểu không? Sẽ đơn giải việc mà mình phức tạp này. Nào, thử import này. Lỗi à? Copy này. Thôi, không cần bỏ đi. Đấy, đây. Sau đó chúng ta sẽ tạo ra một cái data frame hoặc DF vừa gồm có điểm này, score này, có số giờ học này và số giờ ngủ. Nó là một cái DF vậy. Nhưng không thể được rồi. Nó là lỗi hỗ trợ. Theo là đây. Thì ta phần hành là describe để mô tả. Describe thì đi kèm với cả cái DF ấy. Và describe thì có là số lượng này, trung bình này, độ chuẩn này, độ tối thiểu, thư vị nhất, thư vị thứ hai, thư vị thứ ba, thư vị nhất. Thì lại có đây nhìn này, vị. Sẽ tính toán cái đơn vị con thế nào. Lại có hàm describe tính toàn bộ đúng không? Ta có mean này, có median này, có mode này. Rồi ta có tính gì? Tính sự expansion, tức là vị trí và cái mức phân tán của nó. Đấy là có variant, rồi std tức là độ chuẩn, có min max, rồi quantile tức là để tính cả cái tức là cái tỷ phần trăm ấy, để xem là cái trong 10% có bao nhiêu điểm, 20% có bao nhiêu điểm vậy. Rồi nó có là screw thì sẽ tính thêm là độ xoắn, độ chênh lệch các cột. Curse là gì? Định nghĩa Fisher. Thì là đây cái Fisher này tức là một cái kiểu phổ, không nhỉ? Giá trị skew và dương chỉ ra rằng là cái giá trị đuôi của giá trị cao, còn âm như là các cái đuôi có giá trị thấp, các cái đuôi có dài không? Kuwitowski này đo lường cái độ gọi là có dài của đuôi, nên là có nhiều ngoại lai hơn, hoặc là có cái đuôi nó dày hơn, cái hình chuông nó kéo dài hai bên thì nó dày lên nên ngoại lai. Rồi cái hơi ta thấp và không cao, đỉnh thấp không cao. Còn phân tích đồng quan hệ có gì? Matrix và decor này, có gì? Excel score này, là quan hệ này liên quan đến thằng study how đó, phần này tức là thằng thực điểm mà nó mà cao thì ngược lại số ăn ngủ vậy. Đây sẽ có một cái quan hệ mạnh mẽ giữa
thằng điểm exam score là điểm thi với cả giờ học. Tôi nói rằng sinh viên thì học nhiều, xu hướng điểm cao, nó có một cái quan hệ gọi là nghịch đảo giữa số giờ học và số giờ ngủ. Có thể chỉ rằng là nhiều thời gian học thì nghĩa là ít thời gian ngủ, ví dụ vậy. Tất nhiên như rằng là cái đồng quan hệ này không ám chỉ cái hệ quả, nó nói bài trước các bạn. Bây giờ liên quan này rất quan trọng. Chỉ còn hóa này nó dùng là không được.